Quả thật là dũng lầy đầy cạm bẫy, hiểm nghèo ẩn náu dưới mặt nước phẳng lặng hiền từ. Nhưng lễ bái, vật cúng dường và yến tiệc của người thí chủ giàu sang cũng tựa hồ như lưỡi gươm sắc bén đâm sâu vào thịt của người lầm đường lạc nẻo, khó mà rút ra. Mahakassapa Thera Gatha 1053. Chương 11. Những đại thí chủ trong hàng vua chúa. Vua Bình Sa Dương Bimbisara. Vua Bimbisara tức Bình Sa Dương, thì vì vương quốc Magadha tức Ma Kiệt Đà, đóng đô tại kinh thành Rajagaha tức Dương Xá, là vị thí chủ đầu tiên của Đức Phật trong hàng vua chúa. Bimbisara lên ngôi lúc 15 tuổi, làm vua được 52 năm. Khi Thái tử Siddhartha thoát đi cuộc sống trần tục, một hôm, nhà vua trông thấy ngài, một đạo sĩ khiêm tốn, đi khất thực trên đường phố của kinh thành Rajagaha. Trông thấy tướng mạo oai nghi và tư cách trang nghiêm sang trọng của ngài, vua lấy làm cảm kích, sai người đi dò thăm. Khi được biết rằng thường bữa sau khi đậu ngọ thì vị đạo sĩ cao quý ấy ngụ tại Bandavapata, vua cùng với tùy tùng đến viếng đạo sĩ, hỏi thăm người là ai, sanh trưởng ở xứ nào. Đạo sĩ Gotama trả lời: ngay phía trước đây, Tâu Đại Dương, trên vùng Himalaya, trong châu thành Kosala của những gia tộc cổ kính, một quốc gia trường thịnh và phong phú. Tôi xuất thân từ triều đại Thái Dương, dòng Sakya. Tôi không luyến ái, chạy theo dục dục ngũ trần, nhận thức được hiểm họa của thú vui vật chất và thấy an toàn trong đời sống xuất gia. Tôi đi tìm cái gì cao quý nhất và tâm tôi được an lạc. Vua Bimbisara cung thỉnh đạo sĩ Gotama sau khi chứng ngộ đạo quả sẽ trở lại viếng thăm vương quốc Magadha. Đức Phật trở lại gặp vua Bimbisara. Đúng theo như lời hứa, sau khi thành đạt đạo quả chánh đẳng chánh giác, Đức Phật cùng đi với các đệ tử A-la-hán từ Gaya đến Rajagaha. Nơi đây, ngài ngự tại điện Supatitha trong một rừng kè. Tin lành đến tai vua Bimbisara, và lúc bấy giờ danh tiếng của vị giáo chủ vô song đã bay cùng khắp vương quốc. Đức vua đem theo rất đông quần thần đi đón mừng Đức Phật. Vua đến gần, cung kính đảnh lễ Phật và ngồi lại một bên. Còn những người khác, người thì đảnh lễ một cách cung kính, người thì chào hỏi lễ phép như gặp bạn, người thì chắp tay xá, người thì tự xưng danh tánh, và cũng có người không nói gì hết, lặng lẽ ngồi xuống. Lúc ấy, phần đông dân chúng tôn kính Đức Phật và Đại Đức Kassapa tức Ca Diếp như nhau. Không biết ai là thầy, Đức Phật đọc được tư tưởng ấy nên hỏi ngài Kassapa: tại sao không thờ thần lửa nữa? Đại Đức Kassapa hiểu ý Đức Phật, giải thích rằng ngài từ bỏ, không tôn thờ thần lửa nữa, vì ngài chọn con đường đưa tới trạng thái an vui chu toàn, không ô nhiễm dục vọng, đối nghịch lại những lạc thú trần tục, không bổ ích. Nói xong, ngài Kassapa khấu đầu đảnh lễ dưới chân Đức Thế Tôn và xác nhận: bạch hóa Đức Thế Tôn, ngài là đạo sư của con là đệ tử. Bạch hóa Đức Thế Tôn, ngài là đạo sư của con là đệ tử. Tất cả mọi người đều hoan hỷ. Đức Phật nhân cơ hội thuyết một thời pháp về túc sanh truyện Mahanarada
Kassapa, dạy rằng trong một tiền kiếp, Ngài là Narada, lúc ấy còn dục vọng, cũng đã dìu dắt Đại Đức Kassapa một cách tương trợ. Nghe Đức Phật thuyết giảng, ánh sáng chân lý rọi đến mọi người. Đức vua Bimbisara đắc quả Tu Đà Hoàng, xin quy y Tam Bảo và thỉnh Đức Phật cùng chư vị đệ tử về cung điện thọ trai ngày hôm sau. Khi mọi người độ ngọ xong, Đức vua tỏ ý muốn biết nơi nào thích hợp để Đức Phật lưu ngụ. Đức Phật trả lời: một nơi hẻo lánh, không xa mà cũng không gần thành thị, để những ai muốn viếng Ngài có thể đến dễ dàng. Một nơi mát mẻ, ban ngày không đông đảo ồn ào, ban đêm yên tĩnh, khoảng khoát và kín đáo, nơi ấy sẽ thích hợp. Đức vua nghĩ rằng khu trúc lâm của mình có thể hội đủ những yếu tố cần thiết ấy, nên bạch với Đức Phật xin dâng lên Đức Phật và chư tăng khu rừng tre lý tưởng này, cũng được gọi là nơi trú ẩn của loài sóc. Khu rừng này không có nhà cửa lều cốc cho chư tỳ khưu, nhưng có nhiều cây to, bóng mát và những chỗ ẩn dật kín đáo. Dầu sao, đó là nơi được dâng cúng đầu tiên đến Đức Phật và chư tăng. Tại ngôi Veluva Nanrama, tức Trúc Lâm Tự, yên tĩnh này, Đức Phật nhập hạ một lần 3 năm liên tiếp và 3 lần khác, vào 3 hạ xa cách nhau. Sau khi quy y, vua Bimbisara sống đời gương mẫu của một vị vua. Ngài đều đặn nghiêm trì 8 giới trong 6 ngày giới. Công chúa Kosala Devi, con vua Mahakosala, và em vua Pasenadi Kosala là chánh hậu của vua Bimbisara. Ajatasattu là con bà. Khema, một bà quý phi khác, là một tín nữ rất tinh tấn nhờ sự khéo léo của đức vua. Về sau, bà Khema xuất gia tỳ khưu ni và trở thành đệ nhất đệ tử của Đức Phật về phái nữ. Mặc dầu rất bậc minh quân và có tâm đạo nhiệt thành, vua Bimbisara phải chịu quả xấu của tiền nghiệp, chết một cách thê lương, ảm đạm và vô cùng đau đớn. Hoàng tử Ajatasattu, tức vua Asa Thế, bị Devadatta, tức Devadatta xúi giục, âm mưu sát hại vua cha là Bimbisara để chiếm ngôi. Nhưng công việc bại lộ, Ajatasattu bị bắt quả tang, và người cha đầy lòng bi mẫn không đành xử phạt xứng đáng như quần thần sinh, mà còn nhường ngôi vàng cho hoàng tử vì thấy con thèm muốn làm vua. Để trả ơn, vì hoàng tử bất hiếu vừa lên ngôi liền hạ ngục cha và ra lệnh bỏ đói cho chết giận. Chỉ một mình hoàng thái hậu được phép vào thăm. Mỗi khi đi, bà giấu đồ ăn trong túi áo đem cho chồng. Xà Thế hay được quở trách mẹ, sau lại bà giấu trong đầu tóc. Xà Thế cũng biết được. Cùng đường, bà tắm rửa sạch sẽ rồi thoa vào mình một thứ đồ ăn làm bằng mật ong, đường và sữa. Vua gợt lấy món ăn này để nuôi sống, nhưng Ajatasattu cũng bắt được và cấm hẳn mẹ không cho vào thăm vua cha nữa. Lúc ấy, Bimbisara cam chịu đói, nhưng lòng không oán trách con. Ngài đã đắc quả Tu Đà Hoàng nên thản nhiên, cố gắng đi lên đi xuống kinh hành, chứng nghiệm hạnh phúc tinh thần. Thấy cha vẫn vui tươi, Ajatasattu nhất định giết cho khuất mắt, nên hạ lệnh cho người thợ cạo vào khám, lấy dao bén gọt gót chân vua cha, sát dầu và muối vào, rồi hơ trên lửa nóng cho đến chết. Khi người cha bất hạnh thấy thợ cạo đến thì mừng thầm, ngỡ rằng con mình đã ăn năn hối cải, cho người đến cạo râu tóc để rước về. Trái với sự ước mong của ngài, anh thợ cạo đến chỉ để thi hành lệnh dã man của vua Asa Thế một cách tàn nhẫn, đem lại cho ngài một cái chết vô cùng thê thảm. Cùng ngày ấy,
vợ Ajatasattu hạ sanh một hoàng nam. Tin lành đến cùng lúc với tin vua cha Bimbisara băng hà trong ngục thất. Tin chánh hậu hạ sanh hoàng nam được đọc trước. Nỗi vui mừng của A Xà Thế không sao kể xiết. Cả người cảm nghe nhẹ nhàng vui sướng. Tình thương của một người cha lần đầu tiên chấm nở trong lòng, mặn nồng sâu sắc, thấm vô từng khớp xương ống tủy. Đứa con đầu lòng là một nguồn yêu thương, là cơ hội để cha mẹ thưởng thức một tình tôn giáo mới mẻ đậm đà, vô cùng trong sạch. Cảm giác đầu tiên của một người mới được đứa con đầu lòng dường như đưa họ vào một cảnh giới kỳ lạ, khiến họ có cảm tưởng rằng máu huyết mình đã nhỏ giọt ra để nối tiếp mình. Tức khắc, Ajatasattu vội vã chạy đi tìm người mẹ yêu dấu và hỏi: "Thưa mẫu hậu, khi con còn nhỏ, phụ hoàng có thương con không?" "Tại sao con hỏi lạ vậy? Mẹ tưởng trên thế gian này không tìm đâu ra người cha lành như cha con. Để mẹ thuật cho con nghe. Lúc mẹ còn mang con trong lòng, ngày nọ mẹ nghe thèm lạ lùng một món kỳ lạ. Mẹ thèm nuốt vài giọt máu trong bàn tay mặt của cha con. Mà nào mẹ dám nói ra. Rồi càng ngày mẹ càng xanh xao, và sau cùng phải thú nhận với cha con. Khi nghe vậy, cha con vui vẻ lấy dao rạch tay cho mẹ hút máu. Lúc ấy, các nhà tiên tri trong triều tiên tri rằng con sẽ là người thù của cha con. Do đó, tên con là Ajatasattu, có nghĩa là kẻ thù chưa sanh. Mẹ có ý định giết con ngay trong lòng, nhưng cha con không cho. Khi sanh con ra, mẹ nhớ đến lời tiên tri, nên một lần nữa muốn giết con. Một lần nữa cha con ngăn cản mẹ. Một hôm, con có cái nhọt trên đầu ngón tay, nhức nhối vô cùng, khóc suốt ngày đêm, không ai dỗ được. Cha con đang cùng bá quan phân xử việc triều đình. Nghe vậy cầm lòng không đặng, bế con trong lòng và không ngần ngại ngậm ngón tay của con trong miệng, nhẹ nhẹ nuốt cho con đỡ đau. Gớm tay, cái nhọt bể, máu mủ tuôn ra trong miệng cha con, và sợ lấy tay ra con sẽ nghe đau. Cha con nuốt luôn vào bụng cả mủ lẫn máu. Phải, người cha hết lòng thương yêu con, vì tình phụ tử đậm đà, nhẹ nhẹ nuốt hết vừa máu vừa mủ. Nghe đến đó, vua Ajatasattu bỗng đứng phát dậy, kêu lên như điên: "Hãy chạy mau, tả ra lập tức người cha yêu quý của trẫm." Tha ngôi, người cha yêu quý ấy đã ra người thiên cổ. Tin thứ nhì được trao đến tận tay vua Ajatasattu. Vua xúc động rơi lệ vầm về. Bấy giờ ông mới nhận định rằng chỉ khi bắt đầu làm cha mới biết được tình cha thương con như thế nào. Vua Bimbisara băng hà và tức khắc tái sanh vào cảnh trời, tứ đại thiên dương, tên là Sadavasapa. Về sau, vua Ajatasattu được gặp Đức Phật, trở nên một thiện tín lỗi lạc và tạo nhiều công đức trong cuộc kết tập Tam Tạng lần đầu tiên. Vua Pasenadi Kosala, tức Ba Tư Nặc. Một đại thí chủ khác của Đức Phật trong hàng vua chúa là vua Pasenadi Kosala. Con vua Bahakosala thì vì vương quốc Kosala đóng đô tại thành Savatthi. Ông cùng trang tuổi với Đức Phật, và nhờ tại đức lỗi lạc may mắn được nối ngôi vàng lúc vua cha còn sanh tiền. Ông quy y trong những năm đầu tiên sau khi Đức Phật bắt đầu Hoàng Dương giáo pháp. Kinh Samyutta Nikaya, tức Tạp A Hàm, ghi rằng một ngày nọ vua Pasenadi Kosala đến ý kiến Đức Phật và hỏi về đạo quả của ngài. Lúc ấy còn trẻ tuổi. Đức Phật trả lời: "Tâu đại vương, có 4 chuyện không nên gạt bỏ hay khinh thường. Đó là: một hoàng tử hiếu chiến, một
con rắn, lửa và một tỳ khưu. Và Đức Phật thuyết một thời pháp có ý nghĩa về đề tài này. Khi Đức Phật giảng xong, vua Pasenadi lấy làm hoan hỷ, xin thọ lễ quy y Tam Bảo. Kể từ ngày ấy, vua trở nên một đệ tử trung kiên của Đức Phật. Sách ghi rằng có lần nhà vua khấu đầu đảnh lễ Đức Phật xong, ôm hôn chân Ngài. Lòng nhiệt thành tôn kính Đức Phật của ông phần lớn cũng do sự khôn ngoan của bà chánh hậu Malika, rất sùng đạo, thông minh sáng suốt và học rành giáo lý. Trong nhiều trường hợp, bà dẫn dắt chồng trên đường đạo đức như một người bạn chân thành. Ngày kia, vua nằm mộng liên tiếp 16 lần và lấy làm bàng hoàng lo ngại. Vị quân sư theo đạo Bà La Môn bàn mộng, đoán rằng sắp có chuyện chẳng lành xảy đến đức vua và bày cho vua nên giết trâu bò tế lễ thần linh để tránh họa. Nghe lời, vua truyền sắm sửa mọi việc để tế thần. Một nghi thức vô nhân đạo có thể làm mất mạng sống hàng ngàn chúng sanh. Hoàng hậu Malika nghe tin lật đật can gián và thuyết phục vua nên đến hầu Đức Phật, xin được giải thích. Vua nghe theo lời, đem các điềm chim bao kể lại với Đức Phật và xin Đức Phật giải thích ý nghĩa. Đức Phật giảng giải rành rẽ. Không giống như trường hợp của vua Bimbisara, vua Kosala tốt phước được nghe Đức Phật giảng rất nhiều bài pháp. Trong bộ Samyutta Nikaya có trọn một phần gọi là Kosala Samyutta, ghi lại những lời Đức Phật dạy vua Kosala. Ngày nọ, khi vua đang ngồi hầu Đức Phật, có vài đạo sĩ đi ngang qua, mình mẩy, đầy lông, râu tóc xồm xoàm, móng tay dài thường thượt. Vua liền đứng dậy, cung kính đảnh lễ và tự giới thiệu: Kính bạch chư đạo sĩ, trẫm là vua Kosala Pasenadi. Khi các đạo sĩ đi qua, vua trở lại hầu Phật và bạch Đức Phật: các vị ấy có phải chăng là những vị A-la-hán? Đức Phật giải thích rằng một người phàm còn thích thú trong những khoái lạc vật chất, khó mà nhận thức được ai đã đắc quả A-la-hán và ai chưa. Đức Phật dạy: nhờ sự thân cận mới biết được giới hạnh của một người, và dầu thân cận đi nữa cũng phải mất nhiều thì giờ, phải thận trọng quan sát và phải sáng suốt thông minh. Người lơ đễnh, không sáng suốt thông minh, không đủ thì giờ quan sát, dầu có thân cận cũng không thể xét đoán đúng. Xuyên qua những cuộc đàm thoại, ta có thể nhận thức trạng thái trong sạch của người khác. Trong tình trạng bất an, rối ren, nghịch cảnh mới thấy biểu lộ nghị lực, và trong cuộc thảo luận mới hiểu được trí tuệ của người khác. Dầu vậy đi nữa cũng phải mất nhiều thì giờ, thận trọng quan sát và phải sáng suốt thông minh. Để tóm tắt, Đức Phật đọc bài kệ: không phải do lớp trang sức bề ngoài mà con người được biết rõ. Trong cái nhìn thoáng qua không thể tin chắc ở sự xét đoán. Kẻ dễ vui, không giới đức, trong thế gian mênh mông rộng lớn, có thể sống dưới lớp y đoan trang thanh nhã của người có phẩm hạnh, như cái quai nồi bằng đất sét làm giả, hay đồng tiền chì ngoài bọc vàng. Người đi xa ẩn nấp dưới lớp hóa trang, bên ngoài đẹp đẽ đoan trang, còn bên trong thì ô trượt. Là một quốc vương trị vì một quốc gia rộng lớn, vua Kosala không thể tránh chiến tranh, đặc biệt là với các lân bang. Một lần kia, ông phải gây chiến với người cháu, vua Ajatasattu, và thất bại. Nghe vậy, Đức Phật dạy: chiến thắng nuôi dưỡng hận thù, kẻ thất bại sống trong khốn khổ. Nhưng ai từ bỏ chiến thắng và chiến bại, sống thanh bình an lạc. Một lần khác, vua Kosala chiến thắng và thu đoạt toàn thể quân đội của vua Ajatasattu, ngoại trừ nhà vua. Khi nghe được tin ấy,
Đức Phật đọc lên những câu kệ sau đây vẫn có thể áp dụng trọn vẹn trong thế gian hiện tại. Luôn luôn phải lo sợ một cuộc chiến tàn khốc có thể bùng nổ bất cứ lúc nào. Một người có thể cướp bóc người khác, cũng như có thể phục vụ người kia. Nhưng khi bị cướp, người kia chiếm đoạt trở lại, và cướp bóc, chiếm đoạt, trở đi trở lại không ngừng. Ngày nào quả xấu chưa đủ duyên để trổ, người cuồng si còn tưởng tượng, thì giờ đã đến. Đây là một dịp may. Nhưng khi quả trổ, phải chịu khốn khổ. Người sát nhân gặp kẻ sát nhân, người xâm lăng bị chinh phục, kẻ hỗn hào bị chửi mắng, người ưa quấy rầy bị phiền nhiễu. Vậy theo tiến trình diễn biến của hành vi kẻ cướp, ắt bị cướp. Những lời Đức Phật dạy vua Kosala về cách xử sự với hàng phụ nữ cũng có nhiều ý nghĩa bổ ích. Một hôm, vua Kosala đang hầu chuyện với Đức Phật, thì có người đưa tin đến rằng chánh hậu Malika vừa hạ sanh công chúa. Vua không vui. Ở Ấn Độ, thời xưa cũng như ngày nay, vẫn còn ở nhiều nơi, sanh con gái không được xem là một tin lành, vì một vài lý do ích kỷ như vấn đề của hồi môn chẳng hạn, trái hẳn vào trào lưu tư tưởng thời bấy giờ. Đức Phật bày tỏ lòng tôn trọng và ca ngợi đức tánh của người đàn bà qua 4 đặc điểm sau đây. Một em bé gái, Tâu Đại Dương, có thể còn quý hơn đứa con trai. Lúc trưởng thành, em có thể là người trí tuệ và phẩm hạnh vẹn toàn, biết kính nể, tôn trọng mẹ chồng. Một người vợ hiền, đứa con mà sau này em sẽ mang vào lòng, có thể làm nên đại sự và trị vì một vương quốc vĩ đại. Đúng vậy, đứa con của người vợ cao thượng sẽ trở thành người hướng đạo chân chính cho cả một quốc gia. Trong hàng phụ nữ, có người còn tốt hơn đàn ông. Ithihippi Ekasiya Seya là nguyên văn câu Phật ngôn giữa xã hội Ấn Độ thời bấy giờ. Trong lúc mà người phụ nữ không bao giờ được sự kính nể xứng đáng, lời nói cao quý và đầy quả cảm ấy thật là một khích lệ lớn lao cho nữ giới. Khi Hoàng Thái Hậu, nội tổ của vua Kosala băng hà vào năm 120 tuổi, đức vua lấy làm sầu muộn, đến bạch với Đức Phật rằng ông có thể đổi bất cứ vật gì của ông để tìm lại sự sống của người mà ông quý trọng và trìu mến như mẹ. Đức Phật an ủi như sau: tất cả mọi chúng sanh đều phải chết, đời sống phải kết cuộc bằng sự chết. Cái chết luôn luôn ở ngay trước mặt, cũng như món đồ gốm, dầu hầm chín hay không đều có thể bể, và phải bể một ngày nào. Đặc tính bể luôn luôn dính liền với món đồ gốm. Vua Kosala rất thích nghe pháp. Dầu công việc quốc gia đại sự đa đoan thế nào, ông cũng cố gắng tìm cơ hội đến viếng Đức Phật và lắng nghe thuyết giảng. 2 bộ kinh Dhammasettiya và Kanakathala Sutta được giảng trong những trường hợp ấy. Chánh hậu của vua Kosala chết trước ông là con gái của một người làm tràng hoa. Chị của vua Bimbisara là một bà khác. Em gái của ông là chánh hậu của vua Bimbisara, mẹ Asa Thế. Vua Kosala có một hoàng tử tên Vidudaba. Về sau nổi loạn chống lại ông, mẹ của vị hoàng tử ấy là con gái của Mahanama dòng Sakya. Nhà bà ngoại của hoàng tử là một nô tỳ. Khi cưới bà mẹ của Vidudaba, vua Kosala không biết rằng bà là con của một nô tỳ. Đến lúc Vidudaba lớn lên, nghe người trong thân tộc Sakya nói vậy thì lấy làm tức giận, quyết định tàn sát hết dòng Sakya để trả thù. Vì Vidudaba, về sau vua Kosala phải chết một cách thê thảm trong một cái đền ngoài thành phố. Lúc ấy chỉ có một người tùy tùng đi theo hộ giá. Vua Kosala băng hà trước ngày Đức Phật nhập viện.